Bạn có biết không, ở Mỹ có những người làm việc cả đời, đóng thuế đầy đủ suốt 30-40 năm, vậy mà đến khi về hưu lại không nhận được đồng nào từ an sinh xã hội, tức là lương hưu Social Security. Nghe có vẻ vô lý đúng không? Nhưng đây là sự thật đang xảy ra với hàng nghìn người mỗi năm. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ giải thích rõ vì sao có chuyện đó, những ai nằm trong danh sách bị mất trắng quyền lợi Social Security và cách để bạn không rơi vào trường hợp đó, để những đồng thuế mà bạn đóng suốt bao nhiêu năm thật sự quay trở lại với bạn khi bạn nghỉ hưu. Rất vui gặp lại bạn tại kênh Dr. Châu. Nếu đây là lần đầu tiên bạn xem video thì xin giới thiệu đôi chút. Mình là tiến sĩ chuyên ngành hóa mỹ phẩm, từng dạy đại học tại Nhật và đang làm nghiên cứu tại Mỹ. Đây là góc nhỏ nơi mình chia sẻ những kiến thức tài chính hữu ích trong việc tiết kiệm, đầu tư tại Mỹ và cuộc sống Mỹ, theo cách dễ hiểu nhất cho tất cả mọi người. Bên cạnh những kiến thức về làm đẹp khoa học, hiệu quả và an toàn. Chúng ta cùng bắt đầu nha! Trong video hôm nay, mình sẽ đi qua 3 phần chính để bạn dễ theo dõi. Tại sao nhiều người mất quyền lãnh tiền hưu dù đã đóng thuế? 8 nhóm người nào sẽ không bao giờ được nhận tiền hưu Social Security? Và cuối cùng là những lưu ý quan trọng và cách tránh bị mất quyền lợi. Vì sao nhiều người mất quyền lãnh tiền lương hưu dù đã đóng thuế? Đây là câu hỏi mà rất nhiều người thắc mắc. Mình đi làm bao nhiêu năm, bị trừ thuế an sinh xã hội đều đặn hàng tháng, vậy sao đến khi về hưu lại không được lãnh? Câu trả lời nằm ở bản chất của hệ thống Social Security. Nhiều người nghĩ rằng đây là một khoản tiền tiết kiệm cá nhân, tức là mình đóng vào bao nhiêu thì sau này mình được rút ra. Nhưng thật ra, Social Security là một chương trình bảo hiểm xã hội, nó là một loại Social Insurance. Điều đó có nghĩa là sao? Tức là khi bạn đi làm và đóng thuế, bạn đang đóng góp vào quỹ chung của quốc gia. Và đến khi bạn đủ điều kiện, bạn mới được nhận quyền lợi từ quỹ đó. Nếu và chỉ nếu như bạn đáp ứng các tiêu chí của luật về Social Security. Những tiêu chí đó bao gồm có đủ 40 tín chỉ làm việc hợp lệ, có tình trạng pháp lý đủ điều kiện, chủ động khai hưu đúng cách, đúng thời điểm, chứ không phải tự nhiên tới tuổi là người ta sẽ đưa tiền cho mình. Và cuối cùng là không vi phạm các điều khoản đặc biệt. Đó là các điều khoản gì thì Châu sẽ chia sẻ trong phần kế tiếp nha. Nếu bạn vi phạm các điều khoản này thì xem như bạn thuộc 8 nhóm người sẽ không bao giờ được nhận lương hưu. Vì vậy, dù bạn đã đóng thuế 20 hay 30 năm đi nữa, nếu thiếu một trong những yếu tố trên, bạn vẫn có thể mất toàn bộ quyền hưởng tiền lương hưu. 8 nhóm người nào không bao giờ được nhận lương hưu Social Security? Thứ nhất là nhóm người không đủ 40 tín chỉ. Đây là lý do phổ biến nhất khiến cho nhiều người không được lãnh tiền lương hưu. Để đủ điều kiện thì bạn cần có tối thiểu 40 tín chỉ, tương đương với khoảng 10 năm làm việc hợp lệ. Một số người đi làm nhiều năm, nhưng mà làm bán thời gian, hoặc là có giai đoạn làm nhưng mà không khai thuế đúng cách, dẫn đến thiếu vài tín chỉ. Và chỉ cần thiếu dù chỉ là một tín chỉ thôi, cũng mất toàn bộ quyền lợi được hưởng tiền lương hưu. Cũng có người thắc mắc là nếu như vợ hay chồng của mình dư tín chỉ, thì gom tín chỉ từ vợ hay chồng, hoặc là mua thêm tín chỉ có được hay không? Câu trả lời là không. SSA quy định rất rõ, thiếu là thiếu và không có ngoại lệ. Trước khi chúng ta qua mục kế tiếp, nếu bạn thấy các nội dung này là hữu ích, hãy nhấn like video và click nút subscribe kênh để ủng hộ kênh của Châu nha. Điều đó giúp cho YouTube biết được rằng bạn quan tâm đến chủ đề này và Châu sẽ có thêm động lực chia sẻ thêm nhiều thông tin hữu ích hơn nữa cho bạn. Nhóm thứ hai đó là đã có lương hưu khác ngoài Social Security, ví dụ như WEP hoặc là GPO. Một số nghề, ví dụ như là nghề giáo viên hoặc là nhân viên tiểu bang hoặc là làm cho cơ quan chính phủ, không đóng Social Security mà họ có pension riêng. Pension cũng là một loại lương hưu. Khi nghỉ hưu, nếu như bạn từng làm thêm những công việc mà có đóng Social Security, thì SSA sẽ trừ bớt hoặc là cắt toàn bộ phần tiền lương hưu của bạn theo hai quy định chính, gọi là Windfall Elimination Provision, viết tắt là WEP, hoặc là Government Pension Offset, viết tắt là GPO. WEP là quy định cắt giảm lợi ích trùng lặp. Nó áp dụng khi bạn có lương hưu riêng từ công việc không thuộc Social Security, để tránh việc bạn nhận quá nhiều lợi ích từ cả hai nguồn. Còn GPO là quy định bù trừ lương hưu chính phủ. Nó áp dụng khi bạn nhận lương hưu từ cơ quan nhà nước.
tiền Social Security dựa trên hồ sơ của vợ hay chồng sẽ bị trừ bớt theo mức lương hưu đó. Nói ngắn gọn, bạn sẽ không nhận quyền lợi kép giữa pension riêng và tiền Social Security. Vì vậy, nếu như từng làm ở những nơi này thì bạn hãy kiểm tra kỹ để biết mình có bị WEP hoặc là GPO ảnh hưởng hay không nha. Bạn có thể vào trang chính thức của SSA để xem chi tiết về phần WEP Calculator hoặc là GPO Rules. Thứ ba là nhóm người chưa kịp lãnh đã mất. Nhiều người muốn trì hoãn việc khai hưu để được hưởng mức tiền cao hơn. Ví dụ như thay vì lãnh ở tuổi hưu non 62 thì họ đợi đến đúng tuổi 66 hay 67, hoặc thậm chí là trì hoãn đến 70 tuổi để nhận mức tiền cao hơn. Đây không phải là một việc làm sai, thậm chí, tùy theo trường hợp nó có thể là một chiến lược rất hay. Nhưng vấn đề là, không ai biết trước được tương lai. Có người vừa chuẩn bị nộp hồ sơ thì qua đời, chưa từng nhận được một đồng nào từ SSA. Trong trường hợp đó, quyền hưu trí của họ bị chấm dứt. Tuy nhiên, nếu bạn có theo dõi một trong những video trước đây mà Châu đã chia sẻ tất tần tật về Social Security, thì bạn sẽ biết rằng trong trường hợp này, những người thân của người lao động đã mất đó, ví dụ như vợ, chồng hoặc con cái, có thể được lãnh quyền lợi Survivor Benefits, tức là lãnh tiền hưu dựa trên hồ sơ lao động của người đã mất đó. Tuy nhiên, nếu như bản thân của người lãnh, của người thân còn sống đó, họ cũng có Social Security riêng dựa trên hồ sơ lao động của họ, thì cuối cùng là họ phải chọn một trong hai, chứ không được lãnh cả hai. Nên chung quy lại, đó vẫn là một sự thiệt thòi, vì bản thân người chưa kịp lãnh mà đã mất đó, họ không được nhận lại phần Social Security, phần tiền mà mình đã đóng. Đây là một trong những thực tế buồn nhưng lại hoàn toàn hợp pháp. Tiện đây cho nói nhanh một chút nha. Dưới mỗi video, ngay bên cạnh nút like và share, bạn sẽ thấy có thêm nút thanks. Nếu bạn cảm thấy nội dung của Châu là hữu ích, bạn có thể gửi tặng Châu một lời cảm ơn nho nhỏ, ví dụ như một chai nước suối hay một ly cà phê, để tiếp thêm năng lượng cho Châu làm nhiều video hay hơn nữa nha. Khi bạn nhấn thanks, bạn còn có thể để lại vài dòng tin nhắn, ví dụ như Châu ơi làm về chủ đề này đi, hoặc là những câu hỏi riêng mà bạn muốn Châu giải đáp. Châu sẽ ưu tiên trả lời liền trong vòng 24 giờ, hoặc là chia sẻ về chủ đề đó trong video kế tiếp luôn nha. Nhóm người thứ tư chỉ lãnh theo hồ sơ của vợ hoặc chồng. Trường hợp này rất nhiều người hiểu sai. Nếu bạn đủ điều kiện hưởng tiền từ hồ sơ của vợ hay chồng, và khoản tiền đó cao hơn hồ sơ của bạn, thì SSA sẽ chỉ trả phần cao nhất, chứ không cộng dồn cả hai. Ví dụ như tiền lãnh dựa trên hồ sơ của bạn là 700 đô một tháng, còn tiền lãnh dựa trên hồ sơ của vợ hay chồng của bạn là 1.000 đô một tháng, thì SSA chỉ trả cho bạn 1.000 đô, chứ không phải trả 1.700 đô. Điều này có thể thấy giống như là bạn hoàn toàn không hề được nhận 700 đô dựa trên hồ sơ lao động của mình vậy. Chính điều đó khiến cho nhiều người thấy rằng không công bằng, vì nghĩ rằng mình cũng đóng thuế cả đời mà. Nhưng thật ra, đây chính là quy định để tránh trùng lập quyền lợi của SSA, và họ xem cả hai hồ sơ như một đơn vị hộ gia đình trong hệ thống bảo hiểm xã hội. Nhóm người thứ năm, hai vợ chồng cùng thiếu tín chỉ. Đây là lỗi mà rất nhiều người trong cộng đồng người Việt ở Mỹ hay mắc phải. Ví dụ như hai vợ chồng cùng làm kinh doanh nhỏ, cùng chia thu nhập để khai thuế, và kết quả là không ai đủ 40 tín chỉ. Đến tuổi hưu, cả hai đều không đủ điều kiện để nhận Social Security. Ví dụ như người chồng có 38 tín chỉ, còn người vợ thì có 6 tín chỉ. Nên chung quy lại cả hai đều không lãnh được đồng nào. Trong khi nếu một người đủ 40 tín chỉ thì bản thân họ có thể được nhận lương hưu, và người kia cũng có thể được lãnh spousal benefit dựa trên hồ sơ của người vợ hay chồng mình. Nên lời khuyên cho bạn đó là nếu bạn đang tự kinh doanh hoặc làm công việc không ổn định thì hãy kiểm tra lại hồ sơ tín chỉ SSA của mình ngay để điều chỉnh sớm trước khi quá muộn. Nhóm người thứ 6, sống ở nước ngoài quá lâu mà không phải công dân Mỹ. Nếu bạn có quốc tịch Mỹ thì bạn có thể nhận được tiền hưu cho dù bạn ở bất cứ đâu, kể cả sống ở Việt Nam hay là nước khác, và sống bao lâu đi nữa. Nhưng nếu bạn không phải là công dân Mỹ mà rời khỏi Mỹ quá 6 tháng, thì SSA sẽ ngừng gửi tiền hưu cho bạn. Và nếu bạn cứ tiếp tục sống ở nước ngoài, thì xem như quyền lợi nhận tiền lương hưu của bạn là mất trắng. Riêng về trường hợp này thì Châu đã chia sẻ chi tiết hơn ở một video khác. Trong đó mình có hướng dẫn những cách để giúp bạn bảo vệ quyền lợi Social Security này khi ra nước ngoài sống, cho dù bạn chưa phải là công dân Mỹ. Bạn hãy tham khảo thêm video này nhé. Nhóm người thứ 7, ở tù hơn 30 ngày.
Nếu bạn đang trong thời gian bị giam giữ trên 30 ngày, thì SSA sẽ tạm ngừng chi trả toàn bộ quyền lợi. Nếu đến tuổi hưu mà bạn vẫn còn ở trong tù, thì bạn không thể khai hưu. Khi ra tù, bạn có thể khai hưu lại, nhưng phần tiền bị ngừng trong thời gian bạn ở tù thì sẽ không được trả bù. Nhóm người thứ 8 bị trục xuất khỏi Mỹ. Nếu bạn bị trục xuất khỏi Mỹ, thì quyền hưởng Social Security sẽ bị mất đi vĩnh viễn. Không cần biết là bạn đã từng làm việc hay là đóng thuế bao nhiêu năm đi nữa. Chỉ khi bạn quay trở lại Mỹ một cách hợp pháp, ví dụ như bạn có thẻ xanh mới, thì SSA mới xem xét để khôi phục lại quyền lợi cho bạn. Những lưu ý quan trọng giúp bạn tránh bị mất quyền lợi Social Security. Như các bạn đã thấy đó, có rất nhiều lý do khiến cho người ta mất quyền lãnh tiền hưu dù đã đóng thuế nhiều năm. Như là thiếu tín chỉ, như là không khai hưu kịp, hoặc là hồ sơ vợ chồng bị chồng chéo, hay là vi phạm những điều kiện về cư trú hoặc pháp lý. Vì vậy, mình có những lời khuyên dành cho bạn. Điều quan trọng nhất là: thứ nhất, hãy kiểm tra định kỳ tài khoản Social Security của mình. Điều này sẽ giúp bạn tránh việc nhận ra mình thiếu tín chỉ khi đã quá muộn. Thứ hai, hãy cân nhắc độ tuổi khai hưu. Bạn có thể khai hưu non ở tuổi 62, hoặc là đợi đúng 66, 67, hoặc cũng có thể trì hoãn đến 70 tuổi để nhận mức tiền cao hơn. Về vấn đề này thì không có một câu trả lời nào chung cho tất cả mọi người đâu, vì hoàn cảnh của mỗi chúng ta là khác nhau, đặc biệt là về tình trạng sức khỏe và tài chính. Nên hãy cân nhắc xem độ tuổi nào thích hợp nhất cho bạn để khai hưu, để đảm bảo số tiền nhận được vừa thỏa mãn nhu cầu mong muốn của mình, vừa đáp ứng được hoàn cảnh thực tế. Thứ ba là hãy hiểu rõ những quy định về hưu trí để tránh vi phạm các điều kiện cư trú và pháp lý. Điều này giúp bạn tránh bị mất quyền lợi oan uổng sau hàng chục năm lao động vất vả để tích lũy Social Security. Đừng để đến khi quá muộn mới phát hiện ra rằng toàn bộ số tiền mình đã đóng lại chẳng quay trở về với mình. Cảm ơn bạn đã theo dõi đến cuối video. Ngoài ra, bạn đừng quên đọc phần miêu tả description của video này nha. Vì trong đó, Châu có chia sẻ thêm những video liên quan đến cùng chủ đề này, hoặc là giải đáp những thắc mắc thường gặp mà mọi người đã gửi. Hãy like, share video này và nhấn subscribe kênh của Châu để YouTube thông báo cho bạn ngay khi có những video mới nhất nha. Và đừng quên gửi một cái thanks nếu bạn cảm thấy video này hữu ích, để Châu có thêm động lực chia sẻ nhiều kiến thức tài chính khác đến bạn nha. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.